Số đông. Mình lên là phòng mình sẽ màu Thêm sẽ là màu hồng với màu cream. Phòng này khá giống, có điều này là vàng với cream. Đây là cái đèn định mua, nhưng mà sau khi vô đây thì thấy có vẻ cái đèn này ánh sáng nó đẹp hơn. Tại vì nó tải dưới tải trên. Mua đâu? Món này bên Mỹ. Đây là cục meatball. Điện thoại của IKEA, do IKEA là phải làm meatball. Cái thớ thịt á. Là nè. Là bắt đầu là công cuộc đi mua đồ và ráp đồ. Ây da. Bây giờ sẽ phải ráp bàn với ráp kệ. Bữa giờ dịch Covid, cái bàn đó, cái mặt bàn thì còn mà cái chân bàn hết, là giờ mua được có cái mặt bàn thôi. Phải đợi nửa tháng nữa mới có chân. Cái này là kệ tivi. Nó đi bố bằng tay. Đập diễn như thường. Dùng này nè. Khùng. Thì mà dùng này gõ. Why not? Stop. Stop. Why? Stop the shit in so bad idea. Okay. Phần hôm nay của mình đã xong, mình chỉ ráp 4 cái ghế cho các bạn ăn thôi. Bàn học thì chưa có chân. Bây giờ chỉ đợi chú bé chồng làm cái kệ tivi cho xong. Nhưng mà nãy giờ đây có một vấn đề xảy ra. Gắn không được, cái này nó bị méo. Đi đi Xuân. Nè nhìn xuống thấy nó méo vô không? Vẫn còn đang vật lộn vật vã nãy giờ. Đây là cái bàn salon. Gắn cái này có vẻ dễ hơn, chỉ cần gắn 4 cái chân thôi. Cái thước không anh? Thì đây chính là mục đích của nó. Lấy con ốc ấn vô để đánh dấu 4 chân. Sau đó gắn cái miếng này vô giữa là bạn sẽ tạo thành một ngăn nữa dưới cái mặt bàn. Nặng á chứ không nhẹ đâu. Ngày mai là bên IKEA sẽ giao cái sofa đến. Cái sofa đó tiền ship cũng khá rẻ, có 49 đô thôi. Ráp cái sofa mới là mệt, tại cái khung nó khá là nặng. The next morning.
IKEA giao đến. Không mà cũng nhanh thiệt, hôm qua mới đặt, hôm nay giao đến rồi. 49 đô. Giao lên đến tận cửa luôn. Đây. Này, 2 cái gối dựa, bên kia là 2 cái gối lót ngồi, con này là cái khung. Nó bắt cái hình Đây là sofa signature của IKEA tên là Ectop. Đây, 2 chỗ. Cái nhỏ nhất là cái đơn nè. Cái đầu á mình tính mua cái đơn nào đó cool, coi như mua 2 cái khỏi cần phải mua cái double này, nó rất là chiếm chỗ, nhưng mà sau đó mình nghĩ lại tối mình rất thích nằm coi phim, mua 2 cái đơn này cho đây ngồi nên hơi bãi để nó cái khung á nó giao sau cho mình, còn cái đồ bọc á, cái cover thì hôm qua mình phải mua trước, có 4 màu, mình mua màu này để căn bản là mình cũng sẽ mua thêm một cái cover bọc thêm ngoài lần nữa, có gì mình giặt cái bao ngoài cho nó dễ. Đây là bước đầu tiên sẽ là lắp 2 miếng tay cầm. That's right. Lắp 2 miếng tay vịn. Thu này IKEA cho nè. Chỉ cần nói mấy bộ phận rồi lại nhau là xong. Cái này là một cái kệ có bánh xe 3 ngăn, mình mua để cất vô cái kho. Mình nghĩ là sẽ để mấy cái như là đồ nghề dơ dơ như là búa kéo đinh ốc này nọ. Công nhận á, mà mấy hàng IKEA nó ghê thiệt, đi vô IKEA chỉ cần đi hết một vòng đó thôi là ra mất hết nửa ngày. Mặc dù là kỳ này đi không phải là đi trong chơi ngón riêng tất cả các phòng đâu nha, đi là kiểu cũng vội vã lắm mình.